Đầu năm không đi ký hợp đồng mà đi tìm lại năng lượng để làm tốt hơn. Một năm mới bắt đầu không phải bằng áp lực mà bằng một chuyến đi. Có những lúc muốn đi xa một chút để tâm mình gần lại. Giữa núi rừng Hòn Bà, đứng trước Đức Phật, ai cũng tự nhiên nói nhỏ và suy nghĩ sâu hơn về năm sắp tới. Công việc còn năng lượng nhưng đi đường dài còn một tập thể cùng năng lượng. Lên núi không phải để trốn cuộc sống mà để trở về mạnh mẽ hơn cho hành trình phía trước.